Thank you.
một hoa đàm đã nở, một vị thánh ra đời, một ngôi sao đêm tối, một mặt trời mùa đông. May mắn thay cho xa bàn thế giới, vui mừng thay khắp vũ trụ đất trời. Từ đây gặp truyền từ đường mê nhờ nuốt tuệ, chúng con thành tâm kính lễ chúc mừng Đức Thế Tôn thịnh diện đáng sanh. Nguyện nơi nơi pháp giới an lành, cả mấy chúng đồng tu về cõi tình. Ân siêu dương thành pháp giới chúng sanh, hữu tình vô tình đồng thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật.